Có những khi ta tưởng đã đi xa hơn một nửa đời người, nhưng nhìn lại chỉ thấy mình vẫn đang đứng giữa chợ ồn. Ở video trước, hơi thở giữ vững nội tâm giữa đời, chúng ta đã cùng nhau đi qua 9 khí đạo đầu tiên, như những luồng gió âm thầm đánh thức mạch sống, khi không còn cần chỗ dựa, khi khí độ mở rộng như biển, khi biết tĩnh để hồi sức, và khi bước giữa chợ đời mà vẫn giữ được một hơi thở thật của mình. Nếu bạn chưa xem, hãy quay lại để lắng nghe những lời cổ nhân đã dẫn ta đứng vững, vì khí sống là nền tảng của mọi bình yên. Chỉ khi thân, tâm đã có chỗ để thở, thì con đường trở về bình yên nội tâm mới thật sự mở ra. Và hôm nay, ở phần 2 của hành trình, chúng ta bước tiếp vào 9 khí đạo cuối cùng, nơi mà khí sống đã tìm thấy gốc và tâm bắt đầu tự soi mà lặng. Đây không còn là những lời để đọc, để nghe cho biết, mà là những nhịp thở để trở về chính mình. Hãy thở thật chậm, để mọi tiếng ồn lùi ra sau. Chỉ còn một khoảng trời trong lòng, nhẹ như không vướng một áng mây. Vì từ đây, mỗi khí đạo bạn sắp nghe không chỉ là một lời dạy, mà là một lối nhỏ dẫn về nhà, ngay trong chính tim mình. Ở đó không cần nhiều lời, chỉ cần một khoảng thở là đã chạm được bình yên. 10. Giao tình như nước, lặng mà sâu, không khoe mà cứu. Cổ nhân dạy, quân tử chi giao, đạm nhược thủy. Tình bạn của bậc quân tử nhạt như nước. Người đời này thường chuộng bạn nồng, ngày nào không rượu, không nói, không nhắn tin là thấy tình cảm. Nhưng cổ nhân lại quý những người không gần nhiều, không ồn ào nhưng vẫn ở đó như giếng nước sau nhà. Không khoe, không nhắc, không đo đếm, nhưng khi khát thì biết mình vẫn còn nơi để múc. Bạn tốt không phải là người ngày nào cũng tìm đến, mà là người khi bạn gục xuống, không cần gọi vẫn đến. Có người mỗi ngày gọi bạn đi ăn, nhưng vắng bóng khi bạn bệnh. Có người rất lâu không gặp, nhưng vừa hay tin bạn khổ, đã đứng ngay trước cửa. Tình bạn ấy như lửa âm ỉ trong tro, không bùng lên nhưng sưởi ấm rất lâu. Giữa bạn chân thành, không cần lễ nghi, chỉ một ánh mắt cũng có thể gói cả lời hỏi thăm chân thành. Không cần có gì mới, không cần sao không nhắn, mà chỉ cần có mặt. Sự hiện diện, lặng lẽ mà chắc chắn là ngôn ngữ sâu nhất của bạn tâm giao. Bạn như thế không nhiều, nhưng đủ để bạn không thấy cô độc giữa đời nhiễu loạn. Có những mối giao hảo khiến người ta phải giữ vai, giữ hình, giữ lời. Càng gần, càng mệt. Càng tiếp, càng lo. Đó không phải là bạn, mà là một cuộc trình diễn có thời hạn. Bạn thật là người ở cạnh mà không cần gồng gượng. Ngồi bên nhau, không nói gì cũng không thấy khó xử. Xa lâu không gặp, gặp lại vẫn như mới hôm qua. Giao tình như nước, không đậm đà nhưng không gắt cổ. Không đậm vị, nhưng không khô cổ khi cần. Người bạn thật, không luôn cạnh bạn, nhưng luôn nằm trong quỹ đạo tinh thần của bạn. Khi bạn vấp, nhớ đến người đó, bạn đứng lại được. Khi bạn vui, bạn muốn chia sẻ dù họ không cần nghe. Và khi bạn ngồi một mình, nhớ lại ánh mắt người ấy từng nhìn bạn, bạn thấy lòng mình lặng lại. Đó là người mà không cần có mặt, nhưng lòng bạn đã có họ từ lâu. Thế gian rộng lớn, người đến người đi như gió. Có những người tưởng gần, hóa xa. Có những người tưởng xa, hóa ra là trốn để tâm bạn về dừng chân. Tình bạn ấy không đến từ những lần cụng ly, mà đến từ những khoảnh khắc bạn thấy lòng mình được hiểu, dù chưa nói ra. Và thế là đủ. 11. Nghiêm với mình, rộng với người. Cách xử thế không mang oán. Có người hỏi cổ nhân, làm sao để sống giữa người mà không bị ghét, không bị hại, cũng không tự thẹn với lòng. Cổ nhân chỉ nói một câu, mình thì gắt, người thì rộng, nội thì giữ, ngoại thì tha. Với mình thì như cầm đao, với người thì như nâng chén nước. Sống như vậy không cần dạy ai đạo lý gì, chỉ một phong thái, người khác đã tự soi mình. Ai cũng có lỗi, nhưng người quân tử trước khi trách ai thì nghiêm xét gốc ở mình. Kẻ tiểu nhân việc gì cũng đổ ra ngoài. Gắt với mình là vì mình có thể sửa, nhẹ với người là vì không ai tự dưng muốn xài. Sự bao dung thật sự không đến từ yếu đuối, mà từ người đã từng nghiêm khắc với chính tâm mình, nên hiểu được nỗi khó của người khác.
Có người cả đời giữ lễ, rồi dùng lễ ấy để dăn người. Có người rất tự rèn, rồi lại lấy sự khổ hạnh của mình để ép thiên hạ. Cổ nhân không làm vậy, vì biết rằng tâm ai có thời tiết riêng, đất ai có loại cây riêng. Không thể bắt sen mọc trên đá, cũng như không thể bắt ai cũng hiểu như mình hiểu. Đối với bậc trên, giữ lòng kính. Đối với người cùng vai, giữ lòng thuận. Đối với người dưới, giữ lòng nhân. Không phải vì họ hơn hay kém, mà vì tâm mình đang ở vị trí nào. Người xử thế không khéo bằng lời, mà khéo bằng tâm. Nói ít nhưng đúng, làm ít nhưng chuẩn, và không để lòng mình bị sự vụ cuốn trôi khỏi gốc đạo. Oán hận thường sinh ra khi mình muốn người khác theo đúng tiêu chuẩn của mình, nhưng khi đã thấy ai cũng có lý do để sai thì lòng bắt đầu mở. Và khi đã gắt với chính mình đủ rồi, ta sẽ bớt sắc với người khác, không phải vì yếu, mà vì đã đủ mạnh để nhường. Giữa đời, ai cũng đang gồng mình để sống theo một cách nào đó. Người có thể thêm cho người khác một chút dễ thở là người đang âm thầm nâng cả khí lạnh của nhân thế. Không cần cao thuyết, chỉ cần khi người sai mình không thêm đau phiền, khi mình sai mình không lờ đi cho qua, khi xử người tâm vẫn như mặt nước chưa nổi sóng, khi xét mình tâm như gương mài kỹ, không sót một vết mờ. Đó là cách sống mà đi đâu cũng không gây oán, làm gì cũng còn lại khí sạch. 12. Càng than nghèo, càng khóa cửa khí sinh. Có người hỏi cổ nhân, vì sao càng nghèo thì càng khổ thì lại càng nghèo? Cổ nhân không đáp, chỉ lấy tay viết hai chữ, than thở, rồi nói, người nghèo không đáng sợ, người suốt ngày nhắc mình nghèo mới thật đáng lo. Vì mỗi lần bạn than là một lần gieo tín hiệu nghèo vào tâm, và cái tâm ấy như chiếc chuông, rung lên thứ gì thì vũ trụ sẽ ngân lại đúng tiếng đó. Người không có nhưng không kể lể là người giữ lại được phúc. Người thiếu mà cứ rêu rao là người bán lộ vận mệnh của mình ra ngoài gió. Trời không cho thêm cho kẻ suốt ngày mở miệng đòi, mà lại trao nhiều cho người âm thầm gắng sức, lặng lẽ biết đủ. Cổ nhân gọi đó là trí giả bất cầu, nhi thiên tự cập. Người trí không cầu mà trời tự mang tới. Có người già sống trong căn nhà rách, không tiền bạc, không hậu thân, nhưng khi ai hỏi, cụ có nghèo không? Cụ chỉ cười, tôi thiếu tiền, chứ chưa từng thiếu lòng biết ơn. Người ấy mỗi bữa ăn rau mà vui như tiệc, mỗi buổi sáng ngắm mặt trời mà thấy đời mình còn giàu hơn bao kẻ quyền quý đang than chán. Nghèo mà biết đủ là tâm cao, giàu mà cứ oán là tâm thấp. Muốn giàu không phải tích của trước, mà là phải ngừng gieo cái khí nghèo quanh mình. Cái khí nghèo không đến từ ví mỏng, mà đến từ tâm luôn thấy thiếu, luôn thấy mình thiệt, luôn so mình với người khác. Mỗi lời than như một ngọn lửa đốt cháy cánh đồng phúc đức. Mỗi câu tôi không có là một cánh cửa đóng sầm lại với vận tốt. Người biết đủ không phải vì đang dư, mà vì trong tâm đã không còn đói. Cổ nhân nói, tri túc giả phú, cầu túc giả bần. Biết đủ là giàu, cứ đòi đủ là nghèo. Người biết đủ thì dù chỉ có một chén trà, một góc mái cũng thấy đời nhẹ. Người không biết đủ thì dù có lâu đài, có quyền thế, vẫn thấy nghèo, thấy thiếu, thấy oán. Vậy nên, muốn giàu, đừng khởi đầu bằng tiền, mà khởi đầu bằng tâm tĩnh lặng không đòi hỏi hay mong cầu. Đừng xem thường một câu mình nói ra mỗi ngày. Mỗi câu than là một dấu khắc vào khí vận. Mỗi lần kể khổ là một lần kéo nghèo về ngồi trong nhà mình. Người nghèo mà biết im lặng làm việc đang đi về hướng giàu. Người có chút của mà vẫn thấy không đủ đã bắt đầu trượt khỏi chính mình. Muốn đổi đời, hãy bắt đầu bằng một ngày không than, một tuần không oán và một tháng tập nhìn thấy những gì đang có. Từ đó, khí sẽ đổi và đời sẽ chuyển theo. 13. Vì người mà sống là cách tốt nhất để không bị nghiền nát. Có người đến tìm cổ nhân, nước mắt còn vương trên áo. Con không làm gì sai, sao cứ bị chèn ép? Sống vì người sao lại toàn nhận lấy khổ? Cổ nhân không an ủi, chỉ lặng lẽ múc một gáo nước suối, đặt trước mặt, rồi nói, nước trong khi chảy vào chỗ đục sẽ bị lẫn bùn, nhưng nếu giữ được khí mát, sớm muộn cũng làm trong cả ao.
Mang đạo đi giữa đời không phải để tránh khổ, mà là để dù ở đâu, lòng vẫn không bị vấy đục theo. Có kẻ làm việc tốt nhưng suốt ngày oán: tôi sống tử tế, sao chẳng ai hiểu, sao chỉ nhận lấy thiệt thòi. Cổ nhân đáp: nếu làm điều lành mà còn muốn được khen, thì phước chưa gieo mà oán đã sinh. Người làm việc thiện mà muốn người khác phải biết là người vẫn đang lấy lòng tốt để mua lại sự công nhận. Còn người thật sự có đạo, làm xong, quên, cho rồi không ngoái lại. Và chính sự không đòi lại ấy lại khiến trời lặng lẽ mở cho họ một đường sâu hơn, rộng hơn, lành hơn. Có những việc bạn làm, hôm nay không ai nhớ, nhưng tháng sau, năm sau sẽ trở lại theo cách bạn không ngờ. Có những người bạn giúp, không cảm ơn, nhưng lại gieo vào đời bạn một năng lượng lành mà trời âm thầm ghi nhận. Người đời ghi sổ bằng mực, trời ghi phúc bằng khí, và cái gì không hiện thường lại là thứ tồn tại lâu hơn. Người vì người không phải là kẻ yếu, mà là kẻ đã không còn cần lấy cái tôi làm trung tâm. Và khi trung tâm không còn là tôi, thì đạo mới có chỗ để trú ngụ. Kẻ cứ sống vì mình, cuối cùng mệt mỏi vì phải giữ mãi bản thân khỏi tổn thương. Còn người biết quên mình vì người lại nhẹ lòng, và được giữ lại bởi một thế giới nhìn thấy tâm lành. Có thứ phúc không hiện trên giấy, không ai vỗ tay, không ai tán thưởng, nhưng nó là thứ khiến bạn qua được vận hạn, gặp được người tốt và đứng dậy khi tưởng rằng đã ngã. Đó là âm đức, loại phước đức đến từ những lần bạn vì người mà không cần ai biết, là lần bạn lặng lẽ giúp kẻ lạ, là lần bạn nhịn được cơn giận để không làm đau người khác, là lần bạn chịu thiệt nhưng giữ được khí trong lòng. Thế gian này, nếu ai cũng chỉ vì mình thì đời đã là chợ tranh đoạt. Nhưng vẫn có những người sống không để hơn, mà để giữ lại một thứ sạch giữa bụi trần. Và kỳ lạ thay, chính những người như thế càng sống, càng gặp lành, càng nhẫn, càng vững, càng thiệt mà lại càng được. Vì trong khi họ sống vì người, họ đang âm thầm từng bước ra khỏi cái khung bản ngã nhỏ bé của chính mình. Và từ đó đạo mới có chỗ để nâng họ đi xa hơn. 14. Không có ý chí thì chưa từng sống thật. Có người hỏi cổ nhân: thế nào là tuổi trẻ hỏng? Cổ nhân đáp: không phải nghèo, không phải thất bại, không phải làm chưa được việc gì lớn, mà là không còn dám mơ, không còn dám đứng dậy. Kẻ chưa thành vẫn còn đường, kẻ chưa làm nên gì vẫn còn cơ hội, nhưng kẻ đã vo tròn lòng mình như một tờ giấy bỏ đi, thì trời cũng khó vẽ lại một đồ án cho cuộc đời ấy. Ý chí không cần phô, không cần hét lớn giữa đám đông, không cần in lên câu chữ truyền cảm hứng, nhưng là thứ khiến một người dậy sớm hơn người khác, đi xa hơn người khác và gượng dậy sau nhiều cú ngã mà người khác đã bỏ cuộc. Không có ý chí, giống như thuyền chưa rời bến đã buông chèo. Không sóng nào đánh bạn vì bạn chưa từng ra khơi, nhưng bạn sẽ mục rữa ngay tại bến mà không ai nhớ bạn từng có tên. Một đời có thể thua nhiều trận, nhưng nếu thua ngay trong lòng mình thì mọi chiến thắng bên ngoài cũng chỉ là vỏ rỗng. Cổ nhân nói: thiên hạ hữu đại trí giả, bất vong khởi tâm. Người có chí lớn trong thiên hạ không bao giờ để tâm trí mình lụi tàn. Người trẻ không sợ đói, không sợ chưa có gì, chỉ sợ sống như một ngọn đèn chưa từng cháy sáng. Không ai buộc bạn phải lập nghiệp thật lớn, không ai đòi bạn phải thành danh lừng lẫy. Nhưng nếu bạn đã thôi nghĩ đến việc sống có giá trị, mà chỉ còn mong sống sót yên ổn, trôi qua ngày, thì chính bạn đã lặng lẽ gạch tên mình ra khỏi bản đồ sống của chính mình. Một bài thi không viết gì bị xếp sang bên. Một đời không ý chí cũng bị số phận xếp lại như vậy. Nhiều người trẻ trách rằng: thời thế không thuận, cơ hội không đến, tôi không có nền tảng như người khác. Nhưng cổ nhân sẽ hỏi lại: vậy còn chí của ngươi đã mang ra chưa? Có chịu khó hơn người ta không? Có dám đi khi người khác ngại? Có dám thua khi người khác rút lui? Không phải trời không mở cửa, mà là lòng bạn không dám gõ nữa. Không ai biết ai sẽ thành công, nhưng ai giữ được ý chí, người đó đã có cơ. Không ai chắc mình sẽ đi đến đâu, nhưng người không bỏ cuộc sẽ đi xa hơn rất nhiều người tài mà không dám bước.
Một ngọn gió có thể dập tắt cây nến yếu ớt, nhưng cũng chính gió ấy sẽ thổi bùng đốm lửa từ người mang chí khí không lùi. Giữa thời buổi mọi thứ dễ dập tắt, dễ bỏ cuộc, dễ xuôi tay, kẻ còn ý chí chính là kẻ còn sót lại một phần sống hiếm hoi và đáng quý của con người. 15. Gian khổ là bài thi mà người làm đại sự phải viết bằng máu và nội lực. Cổ nhân dạy, ngọc bất trác, bất thành khí. Ngọc không mài, không thành vật quý. Người chưa từng trải khổ thì dễ mỏng như cỏ dại. Vừa gặp nắng đã cháy, vừa gặp gió đã quật, vừa nghe một câu trái ý đã bỏ cuộc. Kẻ mang đạo mà không chịu được đau thì khí chưa đủ để giữ đạo sống lâu trong mình. Trường học của người thường là lớp, sách, thầy. Nhưng trường học của người làm đại sự là bão tố, cô đơn, hiểu lầm và thất bại. Trời không giảng đạo lý bằng lời. Trời dạy bằng những lần bạn quỵ xuống, rồi gượng dậy bằng chính đôi tay và đôi chân của chính mình. Ai chưa từng ngủ trong lo lắng, ăn trong dằn vặt, bước đi giữa ánh mắt hoài nghi, thì chưa thể hiểu được chiều sâu của lòng người và sự bền bỉ của ý chí. Lịch sử chưa từng ghi tên những người sống an mà lập thành đại nghiệp. Tất cả những ai để lại dấu chân sâu trong đời đều là người đã đi qua cát nóng, đêm lạnh, tay chảy, lòng đau. Vì chỉ ai đã từng bị ép đến giới hạn mới rèn được tâm không nứt khi gánh việc lớn. Chỉ ai từng bị dẫm mới biết cách bước mà không làm đau kẻ khác. Đừng mong đời dễ, vì người mong dễ sẽ được an mà không lớn. Người trẻ gặp khổ sớm chính là được tôi luyện sớm. Sớm thấy đời không như mơ để khỏi mộng dài. Sớm hiểu lòng người không dễ để học cách vừa sống vừa giữ được cốc thiện. Sớm hiểu công không đến từ giỏi mà đến từ bền trí kiên gan. Và khi người khác mới bắt đầu chịu đựng, bạn đã quen với cái gai dưới chân nên bước nhanh hơn, chắc hơn, sâu hơn. Bạn muốn sống như lá thì gió đưa đâu cũng được. Nhưng nếu muốn sống như gốc cổ thụ giữa gió thì phải chịu gió, sét, nắng, lạnh và không ngã. Không ai bắt bạn khổ, cũng không ai ban phúc cho ai. Mọi gian nan chỉ là tấm gương soi nội lực của chính mình. Nếu tâm còn run, trí còn mỏng, đường tự khép lại. Nếu tâm vững, hạnh thâm, phúc lành tự mở ra từ chính bước chân mình. Thế nên, bạn đừng mong vượt ra bằng cách than vãn, chỉ có thể vượt bằng cách đứng dậy, dù lòng còn rớm máu. Người làm được việc lớn không phải vì đi con đường ngắn nhất, mà vì đã không bỏ cuộc khi đi qua con đường gập ghềnh nhất. Khổ là phần không thể thiếu trong bản đồ nhân cách. Vượt được thì bạn không còn là một cái tên, mà là một chứng minh sống động rằng con người có thể đi qua bóng tối mà không tắt ánh sáng bên trong mình. 16. Không oán trời, không trách người, chỉ xoay lại mà sửa mình. Có kẻ vấp ngã, liền ngửa mặt kêu, vì sao trời phụ ta, vì sao đất chẳng thương ta, vì sao cầu hoài mà chẳng tới. Cổ nhân không trả lời, chỉ khẽ hỏi lại, ngươi có thật sự nhìn kỹ từng bước đi của mình chưa? Ngươi có biết tay mình còn cầm sai gì không? Tâm mình còn dính mắc gì không? Quân tử không hỏi trời trước, mà hỏi chính mình trước. Vì biết rõ, trời không bao giờ sai, chỉ là chưa gật đầu khi người còn lười tự gỡ mù trong mắt mình. Người hay oán thường nhìn ra ngoài, người hay sáng thường quay vào trong. Oán là thói quen của người muốn đổ trách nhiệm cho vô hình mà không chịu dò xét lại gốc rễ nơi khả năng, phương pháp và tu dưỡng của mình. Cổ nhân dạy, thiên hành kiện, quân tử dĩ tự cường bất tức. Trời vận hành không ngừng, quân tử noi theo mà không mỏi trí. Nghĩa là đừng trách trời quay khi mình đang nằm, đừng trách đất cứng khi lòng mình chưa dám bền. Phúc không mất đi vì bạn nghèo, vì bạn chưa giỏi. Phúc mất đi khi bạn bắt đầu trách trời, trách người và chối bỏ phần mình phải sửa. Mỗi lời oán là một vết gạch đen lên tâm. Mỗi lần đổ lỗi là một lần bạn tự rút bớt một cơ hội lặng lẽ dành cho mình. Quân tử biết lặng khi thất bại và biết tự soi khi bị từ chối. Vì chính trong sự soi ấy, trí bắt đầu sáng và một cánh cửa âm thầm mở ra từ bên trong. Không có ai bạc đãi người ngay, chỉ có tâm mình
chưa đủ vững để đi chọn con đường. Đời không vì thương mà hạ thấp tiêu chuẩn. Pháp chỉ lặng lẽ vận hành đợi khi ta đủ chân thật với chính mình. Kẻ cứ oán là kẻ còn tin rằng mọi thứ đáng ra phải dễ hơn. Còn quân tử là kẻ đã bỏ chữ đáng ra khỏi đời sống và thay bằng chữ phải rèn. Không lên được đỉnh thì nhìn lại lối, không gặt được quả thì xem lại cách gieo, không đi xa thì dò lại dáng đi, không phải mắng con đường. Quân tử không cầu đời thuận mà cầu mình mạnh đủ để không đòi đời phải đổi vì mình. Và vì thế trong khi kẻ khác oán, quân tử đi xa. Trong khi kẻ khác bỏ cuộc, quân tử đổi mình. Và khi cơ hội đến, quân tử đã đủ tĩnh để nhận lấy mà không cần hô to, tôi xứng đáng. 17. Nói ít làm sâu, khí của người không cần gió mà tự tỏa hương. Khổng Tử từng nói trong luận ngữ Lý Nhân, quân tử dục nặc ư ngôn, nhi mẫn ư hành. Người quân tử nên chậm rãi, dè dặt trong lời nói và siêng năng, nhanh nhẹn trong hành động. Vì sao? Vì càng nói lớn, tâm càng dễ tán, càng vẽ viễn cảnh đẹp, càng dễ tự chuốc lấy thất vọng. Người chưa đi đã khoe đường là người dễ lạc nhất. Người chưa làm đã hứa chắc là người hay rút lui nhất. Từ xưa đến nay, người đời vốn ưa hô to chí lớn, nhưng khi bắt tay làm lại vướng một bước, lùi 3 bước. Lý tưởng mà không có hành chỉ là giấc mộng treo giữa trời. Ý chí mà không có thực lực chỉ là khói tỏa không thành lửa. Kẻ hay khoác lác là kẻ muốn được công nhận trước khi có công. Còn người thật sự làm được không cần nói nhiều, vì việc sẽ tự phát ra tiếng nói mạnh hơn mọi ngôn từ. Có người từng thề hẹn muôn điều, nhưng gió đến một lượt đã bay như lá. Có người chẳng nói gì, nhưng đứng giữa mưa, giữa khổ, giữa trách móc, vẫn lặng lẽ làm tròn. Thế gian không cần người nói hay, thế gian thiếu người làm vững. Và đôi khi, một người cặm cụi sửa từng lỗi nhỏ trong việc mình nhận, đáng quý hơn trăm kẻ đang giảng đạo lý mình chưa từng thực hành. Cổ nhân trọng người, trước làm sau nói, vì biết rằng việc chưa chín, nói ra là tự làm hao khí mình. Người xưa luyện kiếm không kể, người học y không khoe, người đang nung đá thành gốm chỉ im lặng chờ lửa đú đổ rồi mới đem ra bản. Người có chí không cần ai vỗ tay sớm, người có thực không sợ bị lãng quên. Khi người cứ nói mãi về lý tưởng của mình thì tâm lực, trí lực, niềm tin rò rỉ dần theo từng lời đã thốt. Một cây đuốc nếu cháy sớm vì gió miệng thì tàn trước khi gặp đêm tối thật. Một dòng nước nếu chảy rầm rộ từ đầu thì dễ cạn ở khúc cuối. Vậy nên người đi xa là người để lòng lặng như giếng sâu. Mỗi việc làm là một gào nước được kéo lên, không vội nhưng chắc. Không cần ai vỗ tay vẫn tiếp tục. Không cần ai gọi tên vẫn cố gắng. Không cần ai chứng minh vì việc làm là chứng minh cao nhất. Người chân thật, việc chưa thành thì không dám nói. Người lớn thật, làm xong rồi vẫn không cần kể. Người có đạo, mỗi bước chân là một điều không cần giảng lại. Và đó là phẩm chất khiến kẻ ấy đi lâu hơn, sâu hơn và tan vào đời trong đúng thật, vô danh. 18. Bình thường là cảnh giới cao nhất, không cần chứng, tự sáng. Có người học cả đời, đọc muôn sách, nói bao điều, nhưng càng học, lòng càng rối, càng biết, tâm càng nặng. Cổ nhân không thế. Người càng học sâu, càng lặng. Người càng hiểu rộng, càng giản. Vì biết rằng đạo cao thường vô thanh, trí thâm thường vô ngôn. Kẻ học để chứng tỏ thường phải phô. Kẻ học để sống sâu thường không cần nói gì. Một người có thể giảng thiên kinh vạn quyển, nhưng nếu không biết cười hiền khi uống nước, không biết im khi người khác nóng, không biết chừa lại một khoảng lặng khi đối thoại, thì ấy vẫn chưa thật học xong. Người thật sự học không để thành cao nhân, mà để được trở lại làm người bình thường nhưng tròn đầy. Học vấn mà không đưa mình trở nên giản dị hơn thì chỉ là trí nặng chưa thành trí sáng. Cổ nhân có học mà vẫn uống trà như người bình dân, ăn cơm hầm như người nghèo, đi guốc mộc như kẻ thôn quê. Nhưng một câu nói ra khiến cả người quyền quý cũng phải im nghe, vì chính cái bình thường không diễn ấy là nơi khí lớn nhất lặng lẽ trú ngụ. Người chưa buông được lòng phô trương
thì dù học cao vẫn phải đeo mặt nạ, dù đọc rộng vẫn phải lót chữ cho mỗi bước đi. Còn người thật học không cần giấu cũng không cần khoe, chỉ ngồi lặng như suối, ai khát thì đến uống, không khát thì thôi. Người ấy không tìm cách gây ấn tượng vì họ sống như một nhành chè, rỗng, bền, dẻo mà không khoe sức. Thế gian cứ tưởng cao siêu là phải khác biệt, nhưng người học đạo thật sâu lại chỉ mong sống như mọi người, mà không để đạo trong mình bị rơi mất giữa ồn ào thị phi. Họ vẫn đi chợ, vẫn cười nói bình dị, vẫn nấu cơm, vẫn cúi đầu chào người tiểu thương, nhưng trong ánh mắt có một dòng tĩnh không ai đụng vào được. Trí không để dùng thắng người, học không để trở thành khác người, cao không để khiến người nể, mà chỉ để tâm không còn cần chứng minh điều gì nữa. Người như vậy ở đâu cũng vừa, làm gì cũng đúng, không cần ánh đèn nhưng vẫn tỏa sáng, vì họ đã vượt qua cái muốn đặc biệt và trở lại cái bình thường đầy khí chất, và đó là sự cao quý mà không cần tên gọi. Có thể bạn đã đi qua từng lời như đi qua những bậc đá cổ, không để tìm một triết lý mà để nghe lại tiếng bước chân mình đã từng quên. Mỗi khí đạo không phải điều cổ nhân buộc bạn phải theo, mà là một luồng khí lành họ để lại, để bạn tự hít vào khi sắp nghẹt thở giữa đời. Bạn sẽ không nhớ hết từng đoạn, nhưng sẽ có một câu nào đó quay lại vào một đêm gió thổi trong tâm, và bạn chợt nhận ra mình không còn lạc như trước. Thế giới này sẽ không đổi khác, vì bạn nghe xong trọn bộ 18 khí đạo dẫn đường, nhưng bên trong bạn, nơi từng nứt rạn đang âm thầm liền lại, không ồn, không phô trương, như cây non lớn lên trong đêm. Cổ nhân chưa từng biết đến những kỳ hạn gấp gáp, những mạng xã hội rực sáng và những cô đơn không gọi được tên, nhưng họ đã để lại những điều mà đến hôm nay vẫn cứu được người. Nếu một ngày bạn chẳng còn nhớ 18 khí đạo dẫn đường là gì, cũng không sao, chỉ cần nhớ có một thời mình đã từng thở với khí, và nhờ đó mà đứng vững giữa những ngày tưởng chừng như không thể. Hãy giữ lời trong một nơi không ai nhìn thấy, vì chỗ đó là nơi cổ nhân đã chờ bạn từ rất lâu rồi. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng, bởi đôi khi chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.